Xin chào các bạn đang đón xem video của Lên Đô Thị. Tình trạng dân không có nhà ở do giá bất động sản quá cao, nhưng khu đô thị bỏ hoang thì nhiều vô số kẻ cũng không còn mấy xa lạ ở nước ta, trải dài từ Bắc và Nam. Nguyên nhân thì có nhiều, nhưng chung quy lại, nó gây ra một sự lãng phí rất lớn không chỉ với doanh nghiệp đầu tư, mà còn cả hệ lụy với những người dân không có nhà ở vì giá bất động sản cao. Trong video ngày hôm nay, mời các bạn cùng chúng tôi đến với top 5 khu đô thị bỏ hoang lớn nhất khu vực phía Nam, để xem đó là những khu đô thị nào. Nhưng trước khi đến với nội dung chính của video, các bạn đừng quên đăng ký kênh để đồng hành cùng chúng tôi trên mỗi hành trình. Đầu tiên, chúng ta sẽ đến với khu tái định cư Bình Khánh. Dự án khu tái định cư Bình Khánh có diện tích 38,4 ha, nằm tại vị trí khá đắc địa ngay trung tâm Thủ Thiêm, quận 2. Dự án thuộc chương trình 12.500 căn hộ phục vụ tái định cư khu đô thị mới Thủ Thiêm. Dự án được đầu tư để tái định cư tại chỗ cho các hộ dân thuộc 5 phường trung tâm của khu đô thị này. Dự án có 3 khu, gồm khu 30,2 ha Bình Khánh, có 4.216 căn hộ, khu 38,4 ha Bình Khánh, có 6.220 căn hộ, và khu 17,3 ha An Phú, Bình Khánh, có 1.844 căn. Mặc dù đã hoàn thiện nhiều năm, nhưng đến nay phần lớn các block nhà trong khu tái định cư Bình Khánh vẫn để trống. Sau lần đấu giá đầu tiên không có người mua, đầu tháng 11 năm 2018, 3.790 căn hộ thuộc khu tái định cư này tiếp tục được đề nghị đem ra đấu giá lần 2. Nguyên nhân bị bỏ hoang cũng bởi khu tái định cư này thực tế chưa giải quyết được các vấn đề an sinh xã hội cơ bản, chưa đảm bảo được sinh kế cho người dân, đặc biệt là những cư dân phải chuyển đổi nghề nghiệp khi bị giải tỏa. Một nguyên nhân khác khiến hàng ngàn căn hộ bị bỏ hoang cũng là bởi giá nhà ở khu tái định cư cao hơn so với giá trị bồi thường tại nơi ở cũ, khiến người dân không đủ khả năng chi trả. Ở thời điểm xây dựng, khu tái định cư Bình Khánh được thành phố yêu cầu phải trở thành dự án kiểu mẫu, đáp ứng mọi tiêu chuẩn về một nơi ở mới khang trang, hiện đại cho người dân, để từ đó nhân rộng cho các dự án tái định cư tiếp theo. Tuy nhiên hiện nay, nhiều block chung cư đã hoàn thành nhưng hầu như rất vắng người dọn đến sinh sống, khu đô thị gần như bỏ hoang. Tiếp theo, chúng ta sẽ đến với khu đô thị Grand Sentosa. Tiếp theo, chúng ta sẽ đến với khu đô thị Grand Sentosa. Siêu dự án Grand Sentosa ban đầu được đặt tên là Canton Residency, sau đó được đổi tên thành Canton North, nằm trên mặt tiền đường Nguyễn Hữu Thọ, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh. Dự án có tổng diện tích là 9,1 ha, với 3 phân khu Plaza, Sky Villa, Residency, với 9 block gồm có 1.640 căn hộ. Dự án được khởi động vào năm 2002, nhưng 7 năm sau thì Canton Residency mới được chính thức được chủ đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại tài nguyên mở bán. Tổng vốn đầu tư cho dự án này vào thời điểm đó là 300 triệu đô la Mỹ, được dự kiến hoàn thành vào năm 2011. Thế nhưng vài năm sau đó, dự án rơi vào cảnh trùm mền. Với sự hậu thuẫn từ BIDV và MSB, dự án Canton North có thêm 1.060 tỷ đồng để tiếp tục triển khai. Đi kèm với đó là nhiều hạng mục mới hoành tráng sẽ được đầu tư, như khu nhạc nước 500 triệu đô la Mỹ. Tuy nhiên, vào giữa năm 2018, dự án lại một lần nữa nằm bất động giữa dòng xe cộ tấp nập trên đường Nguyễn Hữu Thọ, huyện Nhà Bè cho đến hiện nay. Và như thế, dự án Canton North dừng lần 2. Được biết, trong giai đoạn này, một số doanh nghiệp bất động sản lớn cũng muốn tham gia vào đầu tư và phát triển lại dự án, nhưng chỉ sau một thời gian khá ngắn tất cả đều rút lui.
Tháng 4 năm 2020, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV, chi nhánh Sở Giao dịch 2 thông báo về việc lựa chọn tổ chức đấu giá khoản nợ của Công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng sản xuất thương mại Tài Nguyên. Mức nợ tính đến thời điểm bán đấu giá của chủ đầu tư lên đến 4.153 tỷ đồng. Đến ngày 22 tháng 2 năm 2022, dự án chính thức được khởi động lại và được đổi tên mới là Grand Sentosa, do tập đoàn Novaland thực hiện và chủ đầu tư là công ty Tài Nguyên. Cho đến nay, dự án vẫn chưa có gì khởi sắc hơn. Như vậy, sau 21 năm kể từ ngày khởi động, dự án này vẫn đang dang dở giữa thành phố Hồ Chí Minh tấp nập. Và bây giờ là Nova World Phan Thiết với diện tích 1.000 hectare. Nova World Phan Thiết được Novaland khởi công xây dựng từ quý 1 năm 2019 với quy mô 1.000 hectare, với tổng vốn đầu tư hơn 5 tỷ đô la Mỹ. Đô thị này tọa lạc tại thành phố biển Phan Thiết, có hệ sinh thái gồm nghỉ dưỡng và kinh doanh, trung tâm mua sắm, thể thao, đến bệnh viện, trường học. Dự án này cũng được nhắc đến liên tục trong thời gian gần đây, liên quan đến việc dừng chính sách hỗ trợ lãi suất đối với nhà đầu tư. Trong suốt quá trình triển khai dự án gặp nhiều khó khăn và gián đoạn do ảnh hưởng của giai đoạn cách ly phòng chống dịch COVID-19 trong năm 2021. Dự án được tái khởi động lại, nhưng đến cuối năm 2022 phải tạm dừng do những khó khăn chung của thị trường bất động sản. Với quy mô xây dựng quá lớn, hiện tại tỉnh Bình Thuận cũng đã có những động thái để mong giúp dự án có thể phục hồi. Nhưng theo chúng tôi, trước tình hình thị trường bất động sản hiện tại, thì việc tiếp tục phục hồi và triển khai tiếp là vô cùng khó khăn. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với thành phố mới Bình Dương. Tọa lạc tại trung tâm của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam, thành phố mới Bình Dương là một dự án quy hoạch đô thị với mức đầu tư lên đến 10 tỷ đô la Mỹ của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương. Thành phố mới Bình Dương không phải là một địa danh hành chính, mà là tên gọi của một đề án xây dựng đô thị trong khu liên hợp công nghiệp, dịch vụ, đô thị tỉnh Bình Dương, nằm trên địa bàn các phường Phú Mỹ, Định Hòa, Phú Tân, Hòa Phú của thành phố Thủ Dầu Một và phường Hòa Lợi của thị xã Bến Cát, phường Phú Chánh của thành phố Tân Uyên. Đề án được phê duyệt quy hoạch từ năm 2009 và khởi công xây dựng từ tháng 4 năm 2010. Nơi này kỳ vọng tạo ra nơi định cư cho khoảng 125.000 người dân và 400.000 người thường xuyên đến làm việc. Dự án thành phố mới Bình Dương được quy hoạch xây dựng nhiều phân khu như khu trung tâm hành chính tỉnh, khu văn phòng cho thuê, nhà hàng, khách sạn cao cấp, khu trung tâm hội nghị, triển lãm quốc tế, trường đại học, các khu phục vụ cộng đồng như quảng trường, công viên, hồ sinh thái, trung tâm văn hóa, nhà trẻ, bệnh viện, khu trung tâm tài chính, ngân hàng, chứng khoán, khu công viên công nghệ kỹ thuật cao. Nổi bật nhất là tòa nhà trung tâm hành chính tập trung với tòa tháp đôi cao 21 tầng, vốn đầu tư khoảng 1.400 tỷ đồng. Vào năm 2014, khoảng gần 50 sở ngành, đơn vị chức năng cấp tỉnh đã từ các trụ sở cũ di rời vào hoạt động tập trung trong tòa tháp đôi này. Cho đến năm 2018, thành phố mới Bình Dương vẫn còn ít người. Nhiều căn nhà xây khang trang chưa có người ở. Thời điểm đó, nhiều người hoài nghi về sự thành công của thành phố mới Bình Dương trong việc thu hút dân cư về sinh sống và doanh nghiệp về hoạt động. Cho đến 4 năm trở lại đây, thành phố mới Bình Dương có đông đúc hơn, hệ thống hạ tầng giao thông, dịch vụ công cộng được đầu tư xây dựng bài bản hơn, nhưng về cơ bản là vẫn quá vắng vẻ so với quy mô xây dựng và kỳ vọng ban đầu.
Cuối cùng là khu đô thị Aqua City. Khu đô thị Aqua City nằm tại đường Hương Lộ 2, Long Hưng, thành phố Biên Hòa, có quy mô lên đến 1.000 hectare. Tổng giá trị phát triển sản phẩm cho dự án này là khoảng 8 tỷ đô la Mỹ. Dự án được chủ đầu tư Novaland triển khai từ năm 2008 và được chia thành 7 phân khu, gồm có The Soul, Elite Sela, The Grand Village, The Valencia, hay còn gọi là River Park 1, River Park 2 và đảo Phượng Hoàng. Sau những thông tin bất lợi từ thị trường bất động sản và chủ đầu tư, toàn bộ dự án đã tạm ngừng xây dựng nhiều tháng nay. Những công nhân đang làm việc tại đây chủ yếu là làm hạ tầng. Đặc biệt là vào tháng 11 năm ngoái, 752 căn biệt thự tại Aqua City đã bị hủy công nhận đủ điều kiện mở bán dù nhà đã hoàn thiện. Hiện tại, các cơ quan chức năng và chủ đầu tư cũng đã cố gắng để tháo gỡ vướng mắc cho dự án này. Nhưng với tốc độ mỗi lần tháo gỡ vướng mắc được cho 2 căn, 4 căn tại dự án, thì không biết đến bao giờ số lượng nhà trên 1.000 hectare của dự án sẽ được tháo gỡ hết, đúng không các bạn? Như vậy là sau 15 năm triển khai, dự án này vẫn còn dang dở và hoang vắng. Trên đây, các bạn vừa cùng chúng tôi đến với top 5 khu đô thị bỏ hoang lớn nhất khu vực miền Nam. Có thể thấy điểm chung của những dự án này là đều có thời gian triển khai khá lâu hoặc vướng vào vấn đề pháp lý, đúng không các bạn? Video của chúng tôi hôm nay cũng xin được kết thúc tại đây. Mọi ý kiến đóng góp xây dựng kênh các bạn vui lòng bình luận bên dưới video để chúng ta cùng thảo luận. Chúng tôi luôn mong muốn nhận được những góp ý chân thành của các bạn để kênh ngày một hoàn thiện hơn, đáp ứng tốt hơn nhu cầu thông tin của khán giả. Còn bây giờ, cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.